Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi xuyên vào tiểu thuyết kinh dị của kẻ giết người. Biết trước 3 ngày sau, sẽ có một người khổng lồ phát điên trong căn hộ. Gã khổng lồ này rất thông minh khi không giết người, thậm chí còn để lại ghi chú trong phòng tôi. Tôi nhìn cánh cửa đổ nát của căn phòng, gọi ngược lại cho công ty. Sau khi kể lại câu chuyện này, tôi đã cố quên hoặc rời khỏi căn hộ này. Nhưng tất cả đều thất bại, dường như lạ kỳ, có một sức mạnh ngăn cản tôi làm điều đó. Và rồi tôi nhận ra, vì tôi không thể thoát ra được. Vậy sát nhân cũng đừng tin nữa. Đây là một cuốn tiểu thuyết bí ẩn. Ngoại trừ Nguyên Hầu, người bên cạnh nhân vật chính cũng rất nguy hiểm, không ai có thể tin được. Trong tiểu thuyết, nhân vật chính phát hiện tất cả mọi người đều ở đó. Nói dối, dừng lại ở vị trí tuyệt vời nhất. Đọc tiếp cần nạp tiền, nhưng tiêu tiền là không thể. Thế nên bây giờ tôi rất hối hận. Nhưng bây giờ nghĩ về những điều này không còn ý nghĩa nữa. Tôi lập tức gọi cho công ty cải tạo, biến căn phòng của tôi thành một pháo đài bất khả chiến bại. Đen tối nhất sau 3 ngày. Tôi biết rồi cũng đến. Thời gian đến điện thoại nhận được tin nhắn đúng giờ. Đoán xem tôi đang ở đâu. Tôi đến nhà rồi. Không ngạc nhiên. Tay cầm đũa của tôi dừng lại một chút. Sau đó mở tin nhắn đó ra tiếp tục ăn cơm. Tôi chỉ đọc được một nửa chuyện ngắn này. Nhưng theo kịch bản trước đó, tôi có thể đoán được hai người bạn của anh hùng chắc không phải là người. Hai người mạnh nhất ở phía trước. Hai lần cứu nhân vật chính khỏi tay kẻ giết người. Lại phát hiện ra rất nhiều lời nói dối của hàng xóm, kéo nhân vật chính trở về từ bờ vực của cái chết. Vì vậy, nhân vật chính trước đây rất tin tưởng hắn ta. Nhưng ngay khi họ trốn trong một không gian nhỏ để tránh kẻ giết người, giấy rơi trên cửa. Bóng của Nhị Cường bỗng nhiên trở nên rất đáng sợ. Cuốn tiểu thuyết dừng lại ở đây. Lần này tôi xuyên vào, bạn có thể xem cuốn tiểu thuyết này kết thúc thế nào. Vì vậy, để được an toàn, không cho hai người mạnh vào phòng là lựa chọn tốt nhất. Nghĩ đến đây, tôi đã mở camera giám sát đặt trước cửa. Lúc này tin tức về Tab 2 lại bật lên. Lạ thật, tôi vừa vào, quản lý tòa nhà bỗng nhiên khóa cửa lại. Bạn không biết là đèn ở dưới nhà bị hỏng, đen như mực. Đột nhiên xuất hiện một người có lưng xăm đáng sợ cỡ nào. Nhị Cường gửi một bức ảnh. Đại sảnh tầng 1 hoàn toàn tối đen, chỉ có đèn báo an toàn phát sáng màu xanh lá cây. Ống kính ảnh nhắm vào cửa chính. Một người mặc áo mưa khom lưng thật sâu, gần 90 kg, đang cầm một sợi xích sắt lớn. Đám đông nằm trên cổng. Người đàn ông quay lưng về phía kính cửa chính, dường như không nhìn thấy người bí mật chụp ảnh. Phóng to hình ảnh. Trong ánh sáng phản chiếu của kính, rõ ràng có thể thấy đó không phải là người, mà là một con vượn khổng lồ giống người. Ngay sau đó Nhị Cường gửi tin nhắn. Làm tôi sợ chết. Tôi đang gửi tin nhắn cho bạn. Kết quả là người quản lý tòa nhà đó đột nhiên quay lại. Người đó không đúng. Trên người hắn có mùi máu nồng nặc. Và tôi thấy có rất nhiều máu trong ký túc xá. Hắn phát hiện ra tôi rồi. Mở cửa ra. Phòng của tôi ở tầng 4. Vừa nhìn thấy trên điện thoại, từ trên camera giám sát nhìn thấy Nhị Cường hoảng hốt chạy lên. Có lẽ là vì sợ hãi. Chớp mắt, hắn chạy đến trước cửa nhà tôi, giúp với, qua cánh cổng nặng nề. Có một âm thanh mơ hồ, tin nhắn trong điện thoại di động lần lượt đến. Mở cửa ra, người đó có vấn đề. Không mở, cái gì? Dưới lầu bỗng nhiên vang lên tiếng động, giống như có người đang chặt xương vậy. Nhị Cường gấp hơn, tiếp tục gửi tin nhắn cho tôi, mở cửa đi. Người đó thật sự có vấn đề, tôi sợ quá. Chúng ta ở bên nhau không tốt sao? Xin lỗi. Bạn để tôi một mình ở nơi nguy hiểm. Bạn không còn là bạn tôi nữa. Không còn nữa. Có thời gian ở trước cửa nhà tôi, sao bạn không tìm một chỗ để trốn đi? Nhị Cường dường như bị tôi chọc tức giận. Thông qua giám sát, mặt anh ta hơi mèo mó. Sự biến dạng của hắn nhìn chằm chằm vào cửa phòng tôi một lúc, bỏ đi với sự oán giận trong mắt. Trong khi đó, trong nhóm chủ sở hữu đột nhiên có người gửi tin nhắn. Chuyện gì vậy? Nhà ai chặt xương vào ban đêm? Có đạo đức công cộng không? Này, quản cũng không quản. Ôi chao, cũng không biết tiêu nhiều tiền như vậy là để làm gì. Không hoạt động vào thời điểm quan trọng, phí quản lý đợt sau tôi không trả nữa. Trong nhóm đều là những lời phàn nàn và đe dọa đối với ông chủ. Một lát sau, quản lý tòa nhà xuất hiện. Xin lỗi mọi người, là lỗi của tôi đã phản ánh sâu sắc rồi. Sau đó anh ta gửi một hình ảnh. Gã quản lý ngã trong máu. Một con rêu đâm vào cơ thể hắn. Xem ra của thật là bị chốt rồi. Trong nhóm im lặng một lúc, lập tức kích động. Nghĩa là sao? Trò đùa hả? Quá đáng. Tôi muốn khiếu nại. Này quản lý, bạn xong rồi.
Làm con tôi sợ. Tôi và bạn chưa xong đâu. Bức ảnh này rất thật. Lý do tôi không suy nghĩ kỹ, giờ tôi đến cửa sẽ đòi tiền. 603 đầu tiên, 504 thứ hai, 201 cuối cùng, theo thứ tự này. Mọi người ổn chứ? Trong nhóm không ai nói chuyện. Thật kỳ lạ. Những người nhìn thấy tin tức nhóm đều đang đánh trống trong lòng. Có một nỗi sợ hãi không thể tả nổi. Ngay lúc này, quản lý tòa nhà lại đột nhiên gửi một tin nhắn. Nhân tiện, suýt chào 404 rồi. Vừa làm bạn của bạn sợ, rất xin lỗi. Tôi sẽ đến chỗ bạn trước. Người thuê nhà 404 nói, thái độ của quản lý tòa nhà là trong nhóm không ai dám nói chuyện. Một số chủ sở hữu đã bí mật mở một nhóm nhỏ. Bọn họ cùng nhau thảo luận tin tức vừa rồi trong nhóm. Lúc đó người ta hoảng loạn. Tôi không có cảm giác đó. Ngược lại, tôi rất phấn khích. Bởi vì tôi biết người gửi tin nhắn không phải là quản lý tòa nhà. Người quản lý tòa nhà thực sự đã chốt ở đầu tiểu thuyết. Người gửi tin nhắn này không phải là quản lý tòa nhà, mà là một kẻ cải trang thành quản lý tòa nhà. Tôi nhìn chằm chằm vào camera giám sát, chờ kẻ giả mạo lên. Lúc này Nhị Cường đột nhiên gửi tin nhắn cho tôi. Bạn xem. Tôi đã nói người quản lý tòa nhà đó có vấn đề rồi. Bạn không tin đâu. Mở cửa ra, chúng ta ở bên nhau mới an toàn hơn. Ý bạn là sao? Này, lời của người quản lý tòa nhà đó lạ quá. Thêm vào đó, anh ấy đang đến chỗ bạn, nghĩa là anh ta chắc chắn có vấn đề. Tất nhiên tôi biết anh ta có vấn đề. Tôi hỏi là làm sao bạn biết? Người quản lý tòa nhà gửi tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu. Nhị Cường không có trong nhóm chủ sở hữu. Tin nhắn bên kia luôn hiển thị đăng nhập, nhưng vẫn không có tin nhắn nào được gửi đến. Lúc này, một người trong camera giám sát mặc áo mưa, thân ảnh xa lạ lưng gù đi ra ngoài. Mưa rồi, hình bóng đó đi bộ rất vững. Hình như mưa rất nhiều, nhưng tôi thấy rất rõ ràng qua camera giám sát áo mưa của người đó. Đèn điều khiển âm thanh sáng lên từng phần một. Cái cuối cùng sáng lên là cái trước cửa nhà tôi. Nhân viên đứng rất gần cửa. Cuối cùng cũng đến nhà tôi. Vậy tôi sẽ cho bạn xem sức mạnh của pháo đài mạnh nhất tôi từng xây dựng. Nhân viên đứng rất gần cửa, có vẻ như muốn nhìn vào qua mắt mèo. Xin chào, tôi là quản lý tòa nhà đến thay ca. Tin tức hôm nay làm các bạn sợ. Bạn có thể mở cửa để tôi xin lỗi bạn không? Bạn cũng không làm tôi sợ. Bạn sẽ không tha thứ cho tôi. Hắn ngẩng đầu lên, một khuôn mặt vượn đầy nếp nhăn, đầy sát khí, trông như một con người thật. Hắn bắt đầu gõ cửa dữ dội. Tiếng gõ cửa ngày càng mạnh. Đột nhiên hắn dừng lại, nụ cười trên mặt. Bạn không mở cửa cho tôi sẽ tự mở. Dù sao thì cánh cửa của căn hộ này 90 miếng gỗ cứng. Anh ấy lùi ra xa, chân phải nâng lên, đá mạnh vào cửa nhà tôi. Đột nhiên nhân viên hiếm có sửng sốt. Chắc là hắn không ngờ cánh cửa này làm sao có thể mạnh mẽ như vậy. Kẻ rớt người đứng tại chỗ, có vẻ hơi thất vọng. Hắn im lặng một lúc, không biết đang nghĩ gì. Cuối cùng tiếng chửi đều bỏ đi. Tôi bĩu môi, không vui. Lúc này, vừa kéo trong nhóm nhỏ bật lên tin nhắn. Phải không 404. Người quản lý tòa nhà đó có làm gì bạn không? À, quản lý tòa nhà này không đúng. Hắn mặc áo mưa, trên người đều là lông, chắc là một con vượn giả dạng. Nói xong câu này đi, tôi liền gửi ảnh của tên sát nhân vào nhóm. Điều này đã gây ra một cuộc thảo luận sôi nổi trong nhóm. Có người nói muốn báo cảnh sát, một số người nói đó chỉ là trò đùa của tôi. Lúc này Nhị Cường lại gửi tin nhắn rồi. Bạn ơi, bạn đã làm gì? Bạn vẫn còn trong phòng chứ? Bạn có biết tên rớt người đó có trong nhóm không? Nói bạn mới là kẻ rớt người. Nhị Cường mạnh mẽ đã ném một ảnh chụp màn hình. Ảnh chụp màn hình là kẻ rớt người và các chủ sở hữu khác trong nhóm nhỏ khác. Chủ sở hữu đã phân tích lại tình huống kỳ lạ bên trong tòa nhà, cũng gửi ảnh của tôi trong nhóm. Nói là vừa nhìn thấy ở nhà tôi. Các chủ sở hữu đã nghi ngờ và không tin tôi ngay từ đầu. Từ từ nói chuyện với kẻ rớt người, không thể tìm thấy lý do để bác bỏ. Cuối cùng họ hoảng sợ nhờ người rớt người giúp đỡ. Ảnh chụp màn hình tin nhắn cuối cùng là do vượn sát nhân gửi đi. Hắn nói hắn muốn đi tìm hộ gia đình 603. Sau đó hai người cùng nhau đến nhà tôi tìm hiểu. Này, tên sát nhân này quá xảo quyệt. Chúng ta sẽ an toàn hơn nếu ở bên nhau. Mở cửa ra đi. Tại sao? Cái gì? Tại sao? Điều đó không rõ ràng sao? Sao mày ngu thế? Ý tôi là, tại sao mày có thể biết tin tức của nhóm nhỏ đó? Ngoài ra còn có tin tức của nhóm chủ sở hữu vừa rồi. Bạn cũng biết mà, bên kia lại không nhắn liền. Trong nhóm chủ sở hữu đột nhiên bật lên tin nhắn. Tôi đã tìm được chủ nhân của 603 rồi. Không có vấn đề gì, mọi người đừng lo lắng. Tiếp theo tôi sẽ kiểm tra từng nhà một. Đúng vậy, người quản lý tòa nhà này rất tốt. Mọi người yên tâm nhé, được rồi. Nhận được xem những tin nhắn này. Tôi rất đáng sợ, chủ nhân của 603 đã bị rớt rồi. Lúc này, ngoài cửa bỗng nhiên có tiếng hét yếu ớt. Tôi là anh Cường, mở cửa ra, tôi sẽ bảo vệ bạn. Bạn đừng sợ, cách tấm cửa nặng nề. Giọng nói của Nhị Cường tỏa ra mùi lạnh lẽo.
Nhưng tôi kiên trì không mở cửa dần dần. Tiếng nói ngoài cửa trở nên ưu việt. Tin tức trong nhóm cũng không ngừng kêu lên. 504 chúng tôi đã đến cửa nhà bạn rồi. Mở cửa đi. Để tôi kiểm tra lại, mọi người mới có thể yên tâm. Này 504, mở cửa đi. Chúng tôi đã đến cửa nhà bạn rồi. Thông tin dừng lại ở đây vài phút, sau đó là nhiều tin tức hơn. Ai đã rớt 504? Ai đã rớt 504? Làm sao có thể được? Vừa rồi anh ấy vẫn đang nói chuyện với tôi. 201 bạn đừng nhúc nhích, chúng tôi sẽ đến chỗ bạn ngay. Thật kỳ lạ, là ai? Rốt cuộc là ai lại dừng lại mấy phần? Làm sao có thể như vậy? Làm sao 201 có thể chớt? Là ai? Ai đã rớt anh ta? Có phải anh đã rớt 504 và 201? Có phải anh không? Chỉ trong vài phút, 504 và 201 đã chớt. Rõ ràng vừa rồi họ vẫn đang gửi tin nhắn. Kẻ rớt người cho dù có lợi hại hơn nữa cũng không biết phân thân chi thuật. Chẳng lẽ anh ta phát tán tin tức trong nhóm? Không, nếu tin tức là giả mạo, 504 và 201 chắc chắn đã xuất hiện để bác bỏ. Nhị Cường mạnh mẽ ngoài cửa bật cười. Dài và kỳ lạ. Mở cửa đi. Không phải bạn nói chúng ta muốn làm bạn tốt cả đời sao? Lúc này tôi mới phát hiện ra, người quản lý tòa nhà giả làm nhân viên cũng đến cửa nhà tôi. Hắn cứ như vậy đứng cùng Nhị Cường. Gõ cửa, Nhị Cường xé ra người của mình. Hắn cũng là một người vượn khổng lồ. Trong khu có 2 tên rớt người. Vậy mọi thứ trước đó đã được giải thích rồi. 2 tên rớt người không còn ngụy trang nữa, bắt đầu tấn công vị cửa nhà của tôi. Đá và chém bằng reo, nhưng cửa lớn không có chút thay đổi nào. Bàn tay mệt mỏi của kẻ rớt người trong camera bên trong cửa tôi đã xem. Mở một lon nước. Kẻ rớt người rõ ràng cũng nhận ra, tiếp tục như vậy căn bản không được. Ngươi nghĩ tôi không thể vào được sao? Cửa sổ và trần nhà luôn có lỗ hổng. Hắn nhanh chóng biến mất trong camera giám sát. Ngay sau đó một sợi dây thừng rơi xuống từ trên lầu. Một tên sát nhân chậm rãi đứng dậy. Sau khi nhìn thấy tôi lộ ra một biểu cảm đắc ý, hắn nghĩ sẽ thấy tôi hoảng sợ. Nhưng vẫn thất vọng, nụ cười của tôi không thay đổi, thậm chí còn cười một cái. Kẻ rớt người lập tức bắt đầu đập vào kính, nhưng kính của tôi đã được đổi thành kính chống đạn rồi. Làm sao anh ta có thể đắc tội, anh ta phá hoại. Muốn leo lên, nhưng máy bay không người lái tôi đã chuẩn bị trước, trực tiếp đốt dây thừng. Trực tiếp kẻ rớt người tay đu dây thừng lỏng lẻo, cả người lập tức rơi xuống lầu. Nhưng trong nháy mắt, mặt đất dưới lầu bị máu nhuộm đỏ. Tôi nhìn một cái rồi nhăn mặt. Còn một kẻ nữa sẽ trốn ở đâu? Đột nhiên tôi nghe thấy tiếng động trong nhà vệ sinh. Một kẻ rớt người khác leo lên từ cống thoát nước. Tôi và anh ấy bây giờ chỉ cách nhau một cánh cửa kính nhà vệ sinh. Nụ cười trên mặt tên sát nhân đã không giấu được nữa rồi. Mỉm cười lộ ra. Hắn lao thẳng vào tôi. Tôi giả vờ hét lên vì sợ hãi. Nhưng thật đáng tiếc, tôi đã mong đợi tất cả những điều này từ lâu rồi. Kẻ rớt người đâm vào cửa và bị quay lại. Hắn nhìn tôi với vẻ khó tin. Không nói hai lời, tôi bật gió nóng của điều hòa không khí, trực tiếp điều chỉnh nhiệt độ đến 100 độ. Kẻ rớt người dần dần nhận ra có điều gì đó không ổn. Lúc này nhiệt độ trong nhà lên tới 45 độ. Và vẫn đang tăng lên. Người bình thường cảm thấy rất khó khăn với 45 độ. Đặc biệt là vượn với bộ lông dày. Hắn lại bắt đầu chửi tôi thời gian gần đây. Đáng tiếc, điều này có ích gì. Nhiệt độ lên đến 50 độ, kẻ rớt người cũng kiệt sức. Nằm trên mặt đất thở hổn hển. Khoảng 20 phút sau, tôi mở cửa phòng tắm. Mùi thơm của thịt nướng đến ngay lập tức. Tôi cầm cốc đá trong tay, nhẹ nhàng nói một câu kiếp sau đừng làm vượn nữa. Là người đi.